cái giá của sự kiêu ngạo. Trong một ngôi làng nhỏ nằm bên chân núi, có một chàng thanh niên tên Hưng. Từ thuở bé, Hưng đã nổi tiếng thông minh, nhanh nhẹn và đặc biệt là rất tài giỏi trong việc học hành. Cậu luôn đứng đầu trong mọi kỳ thi, được thầy cô yêu quý, bạn bè ngưỡng mộ. Mọi người trong làng thường nói, sau này chắc chắn Hưng sẽ làm nên chuyện lớn. Sự kỳ vọng của mọi người không hề thừa. Khi lớn lên, Hưng thi đỗ vào một trường danh giá và nhanh chóng trở thành một học trò xuất sắc. Sau khi ra trường, cậu vào làm cho một công ty lớn, thăng tiến nhanh chóng và chẳng bao lâu đã trở thành người quản lý trẻ nhất trong lịch sử công ty. Với tài năng của mình, Hưng ngày càng được trọng dụng, danh tiếng lan rộng, tiền bạc dồi dào. Nhưng cùng với những thành công đó, lòng kiêu ngạo trong cậu cũng ngày một lớn dần. Hưng bắt đầu coi thường những người xung quanh, cho rằng không ai có thể sánh ngang với mình. Cậu khinh thường những đồng nghiệp không giỏi bằng mình, phớt lờ những lời khuyên của cấp trên, thậm chí còn xem thường cả những người bạn thân thiết từng đồng cam cộng khổ. Một ngày nọ, công ty quyết định giao cho Hưng một dự án lớn, có thể mang lại danh tiếng và lợi nhuận khổng lồ. Đây là cơ hội để Hưng chứng minh rằng mình không chỉ giỏi mà còn có thể trở thành huyền thoại trong giới kinh doanh. Nhưng thay vì thận trọng và lắng nghe ý kiến của các cộng sự, Hưng tự tin tuyệt đối vào khả năng của mình. Cậu bỏ qua các cảnh báo về những rủi ro tiềm ẩn, bác bỏ mọi lời khuyên và quyết định thực hiện dự án theo cách riêng của mình. Những ngày đầu, dự án diễn ra suôn sẻ, lợi nhuận tăng vọt và Hưng càng thêm kiêu ngạo. Nhưng rồi, một sai lầm nhỏ trong khâu tính toán đã tạo ra một hiệu ứng dây chuyền khủng khiếp. Một hợp đồng quan trọng bị hủy, khách hàng lớn nhất rút lui, công ty đối mặt với tổn thất nặng nề. Chỉ trong vài tháng, mọi thứ sụp đổ. Hưng bị cách chức, danh tiếng của cậu rơi xuống vực thẳm. Các đồng nghiệp trước đây từng bị cậu xem thường giờ nhìn cậu bằng ánh mắt lạnh lùng. Bạn bè cũ cũng dần xa lánh, không ai còn muốn giúp đỡ một người từng quá kiêu ngạo. Không còn nơi nào để đi, Hưng quay về quê nhà, nơi cha mẹ cậu vẫn đang sống bình dị như bao năm qua. Ông bà không trách mắng, chỉ lặng lẽ chào đón con trai trở về. Một buổi tối, khi hai cha con ngồi bên bếp lửa, người cha hiền từ nói: "Con có nhớ ngày nhỏ, con rất giỏi làm diều không? Diều của con bao giờ cũng bay cao nhất làng. Nhưng con biết không, con diều bay càng cao thì sợi dây giữ nó càng quan trọng. Nếu con cắt sợi dây, diều không bay cao hơn mà chỉ rơi xuống đất. Kiêu ngạo chính là con dao cắt đứt sợi dây đó." Hưng cúi đầu, nước mắt trào ra. Cậu nhận ra rằng chính sự kiêu ngạo đã khiến mình mất tất cả. Nếu như cậu chịu lắng nghe, biết khiêm tốn hơn, có lẽ mọi chuyện đã khác. Những ngày sau đó, Hưng bắt đầu lại từ đầu. Cậu xin làm những công việc đơn giản trong làng, học cách trân trọng những điều nhỏ bé. Cậu giúp đỡ cha mẹ việc đồng áng, trò chuyện với những người từng là hàng xóm mà cậu đã quên lãng bấy lâu. Dần dần, Hưng nhận ra rằng giá trị thực sự không nằm ở danh tiếng hay tiền bạc, mà là cách con người đối xử với nhau. Một năm sau, khi đã đủ bình tĩnh và trưởng thành hơn, Hưng quyết định quay lại thành phố. Nhưng lần này, cậu không còn là chàng trai ngạo mạn của ngày trước. Cậu làm lại từ đầu với một thái độ khiêm nhường hơn, cẩn trọng hơn. Nhờ những bài học đã trải qua, Hưng không chỉ lấy lại được sự nghiệp mà còn có những người đồng hành thực sự tin tưởng cậu. Bài học cuộc sống. Trong cuộc đời, thành công là điều đáng tự hào. Nhưng nếu để lòng kiêu ngạo lấn át, chúng ta có thể đánh mất tất cả. Những gì ta coi là vinh quang đôi khi lại chính là điểm yếu lớn nhất nếu ta không biết khiêm nhường và lắng nghe. Thành công thực sự không phải là đứng trên đỉnh cao một mình, mà là có thể giữ vững mình dù ở bất cứ hoàn cảnh nào. Hãy nhớ, càng lên cao, gió càng mạnh. Và người khôn ngoan là người biết giữ chặt sợi dây của mình.